Ca sĩ Thu Phương chính thức lên xe hoa với chồng Việt Kiều sau lời cầu hôn suốt 10 năm. Lời cầu hôn kéo dài hơn 10 năm của chồng Việt Kiều này đã được ca sĩ Thu Phương gật đầu đồng ý. Mới đây, Dũng Tây Lo vừa chia sẻ khoảnh khắc cầu hôn thành công ca sĩ Thu Phương. Trong ảnh, cả hai hạnh phúc dựa sát vào nhau và trên tay là cặp nhẫn minh chứng cho việc chính thức gắn kết sau này. Khoảnh khắc thiêng liêng của cặp đôi nhận được nhiều lời chúc phúc từ bạn bè và người hâm mộ. Trong giây phút ý nghĩa của cuộc đời, Dũng Taylor không giấu được sự xúc động. Chính thức không còn độc thân, tôi là người hạnh phúc nhất hôm nay khi được nàng đồng ý. Chính thức kết thúc cuộc đời độc thân. Sau bao năm sống thử, tìm hiểu nhau, gắp gạo, thổi cơm chung, Hôm nay Dũng Tây Lo, Thu Phương đã chính thức thuộc về nhau. Dũng Tây Lo cho biết lời cầu hôn được anh đưa ra cách đây hơn chục năm trước và sau bao thử thách gắn bó bên nhau thì nay Thu Phương mới chính thức đồng ý trở thành vợ theo pháp luật. Ông bầu hải ngoại tiết lộ đám cưới của cả hai sẽ diễn ra vào tháng 12 tại Hải Phòng, quê của Thu Phương. Dũng Tây Lo và Thu Phương đã có hơn 10 năm sống chung nhưng chưa đăng ký kết hôn hay tổ chức đám cưới. Cả hai gắn bó chăm sóc nhau kể từ khi Thu Phương quyết định sang Mỹ sinh sống. Năm 2008, Dũng Tây Lo thay mặt Thu Phương đón hai con riêng của nữ ca sĩ sang định cư chung. Sau đó, họ có thêm hai con chung và sống hạnh phúc tại trời Tây. Trước khi gật đầu đồng ý thì trong hơn 10 năm qua, Thu Phương luôn nhận được lời cầu hôn từ bạn đời. Nữ ca sĩ từng chia sẻ, tôi thích một điều là ngày nào anh Dũng cũng phải hỏi tôi một câu, hôm nay em đã quyết định lấy anh chưa đối với tôi câu hỏi của anh dũng sự yêu thương cố gắng mỗi ngày của anh dũng hay hơn chuyện mình mặc áo cưới tôi thích điều đó lắm